Để cúng cưng của bạn có bộ móng đẹp, không thể thiếu món này. Đây, mình giới thiệu cho bạn cái kìm cắt móng. Kìm cắt móng này có đèn led để cắt móng cho các bé cún. Chỉ cần móng loại bình thường và móng hơi nâu là bạn có thể soi được cái phần tủy móng bên trong. Còn móng đen đặc thì các bạn sẽ có cái mẹo của Boss Dog là soi trực tiếp vào cái mặt cắt để soi cho rõ. Các bạn chỉ cần hiểu được kết cấu của móng bé cún hoặc bé mèo và sau đó cách nhìn để chúng ta không có cắt phạm vô cái phần tủy giữa bên trong để không có bị chảy máu. Trong video các bạn đang thấy là mình tô cái phần màu đen đậm đó, thì đó là cái phần tủy giữa, nếu chạm vô thì nó sẽ chảy máu. Nhưng trước khi chạm được cái phần tủy đó thì có một lớp mô mềm mà ít ai biết đến. Khi các bạn cắt chạm tới cái phần mô mềm này thì nó sẽ lộ ra một cách rất là rõ ràng để chúng ta biết là phải dừng lại. Nhìn theo mặt cắt dọc thì các bạn sẽ thấy một cái lõi nhân lộ ra ở phần giữa móng của bé cún. Khi nhìn thấy cái nhân này thì chúng ta sẽ dừng lại không cắt nữa và chuyển qua mài móng. Tất nhiên mới làm thì các bạn sẽ không thể một phát ăn luôn trúng cái điểm này. Các bạn nên cắt từ từ, chút một tới khi cái nhân lộ ra các bạn sẽ thấy một cách rất là rõ ràng. Khi mà các bạn chọn một cái kìm cắt móng, các bạn sẽ quan tâm đến một số chi tiết như sau. Thứ nhất là nên có cái đèn led. Thứ hai là cái lưỡi cắt này nó phải ngọt, tức là cắt là nó đi, cắt là đi. Tức là cắt mà nó bị cấn hoặc là nó không có khít cái lưỡi cắt, nó bị lệch hoặc nó bị cùn đó, là cắt nó không đi cái móng, nó cái cấn bé cún nó rất là khó chịu. Vì vậy là cắt là phải ngọt, bấm nó phải êm. Đó, cầm đầm tay rồi, đó là những cái điều các bạn nên lưu ý khi mà chọn một cái kìm cắt móng cho bé cún. Còn cái đèn led pin, các bạn xài cái pin 3 cái pin cúc áo này mua thay rất là dễ, nhưng các bạn xài từ 1 năm đổ lại thì các bạn không có cần phải thay. Và thật sự thì mình xài cái này đến năm thứ 2 rồi mình chưa có thay cái pin cúc áo này. Còn được bao lâu thì thực sự là bên nhập hãng nói cho mình thì là 12 tháng, nhưng mình đã xài hơn rồi. Bây giờ mình xài tiếp đến bao lâu nó hết thì mình sẽ nói cho bạn trên livestream sau. Rồi, cắt phải ngọt, phải có đèn led nha. Móng mấy đây, cắt móng cho móng mấy cắt móng. Cái móng nào bình thường mình soi được thì cắt rất là nhẹ nhàng, nó đi rất là êm. Cắt như vậy thì bé cún nó cũng không bị cấn nhiều. Cắt một cái là đi luôn rồi, nó không có cảm giác là bị cấn, bị giật mình hay là bị cắt không đi rồi phải cắt lại lần 2.